Bảo không nhỉ? Được hết. Cây này rất thẳng và trơn. Hơn nữa còn không có cái cành để neo nữa. Nên chúng ta sẽ phải làm thang để trèo lên nhé. Tôi vừa bẻ được 2 quả chám đầu tiên trong cái buổi ngày hôm nay. Nhựa rất là nhiều. Đây là quả chám 3 cạnh. Chỉ có những cây già lâu năm ở trên rừng thì mới có thôi. Bây giờ tôi sẽ bẻ một quả ngoài này nữa. 3 quả. Quả rất xa, chúng ta còn phải lấy xào để đập nữa thì mới được nhiều hơn.
Con ơi, về đi. Đi về, nhanh. Đi về đâu? Đi về nào, nhanh thôi. Đụng hết rồi.
Cày cái này làm lắm. Đấy, nó ăn xong mà để nó cùng ôm nó có thấy thì nó đâm cho mình. Đâm cho. Đấy, bao cái mày đấy. Nếu mà chồng của nó biết đi đuổi khác thì biết đi đâu. Sao lại đuổi ra? Sao lại đuổi? Ăn quà làm từ sáng giờ cũng có 3-4 túi rồi. Đi hàng đây. Công ty chúng tôi về đây để phục vụ bà con các bác trong chương trình kích cầu tiêu dùng khuyến mãi đại hạ giá. Một buổi duy nhất tiếng đá dần vào, giảm giá thì cứ xa vào mà mua. Mua về trong quý cơ điêu, hàng có thịt rẻ cũng siêu mà đi tìm. Muốn bán thì có lời mời. Mua đi các bác ơi. Tôi cũng có đôi lời Sống cảm chín ơn. có cả các bác ơi. Cảm ơn và cái Ôi, làm gì chết hơn 1 cân này con. 15.000 cân cho chả. 1 cân, đại bán 20.000 1 cân vậy. Đấy có 22.000 ở đây đâu. Không. 22 nhiều hơn nhau có một tí. chúng tôi về đây để phục vụ bà con các bác trong chương trình kích cầu tiêu dùng khuyến mãi đại hạ giá. Một buổi duy nhất, một buổi hôm nay. Ai chia sẻ mà thì ta lại xem rồi biết. Nếu mà biết rồi thì ta tiếp bước ta mua sao luôn. Các sản phẩm được sản xuất hoàn toàn từ những nguyên liệu tự nhiên, không chứa hóa chất độc hại. Phải đây, cháu học lên đây. Cho sức khỏe người dùng. Hàng của cháu hàng đi cũng dần chuyển lên VT Lúa đây. xe Tây Bắc nhu cầu nhỏ xỉ lẻ, hãy gọi ngay cho chúng tôi theo số hotline 0947 736 390 hoặc 0977 601 320. Cây to đùng đúng là này. Bao tiền? Nhưng mà sợ không ăn được thì không ăn thì ăn được. Về đây để phục vụ bà con các bác trong chương trình kích cầu tiêu dùng khuyến mãi Được đại hạ và giá. có cái trải nghiệm 10.000 cân thì ăn tốt. Chứ nếu Đi chọc cả buổi sáng được. con mà bị lừa thì không sao. Kể cả quả bang mà lừa không sao. Con này không là vàng. Đấy cô nói thế. Có nghĩa mình trải nghiệm đi ăn thêm nó làm sao. Đây là rong này 20. Chết thì cũng chết. 25. 2 cân. Cái này đấy cái cân đâu. Quả chám 3 cạnh gọi. Hôm nay lần đầu tiên công nghiệp. Bọn cháu cũng vậy mà, bọn cháu đi rừng mới có những cái quả như này chứ. Hoàn toàn thân thiện với môi trường và tốt cho sức khỏe người dùng. 30.000 nốt. Đó là lúa tre Nhật, ăn được lúa tre Tây Bắc, lúa mít Gia Lai, lúa dừa Bến Tre, lúa ổi, cùng các sản phẩm mỹ nghệ Bến Tre. Cô ăn thử, mày thì không ăn thử thật nhưng mà cô ăn Lúa thử. dừa Bến Tre cao cấp. Vâng, bạn con có bác muốn chọn cái nào thì chọn, muốn lựa kiểu gì thì lựa. Mình lựa bên đông rồi mình lựa bên tây, mình lựa bên trái rồi mình nhảy qua bên phải mình lựa. Đứng lựa, ngồi lựa, lăn ra lựa kiểu gì cũng được rẻ hàng đẹp. Khi đi thì ông đã dần bảo, cái hàng giảm giá thì cứ xa vào mà mua. Mua về trông quý cơ điêu, mà xóm thì rẻ cũng liêu siêu mà đi tìm. Bên phải mình lựa, đứng lựa, ngồi lựa, lăn ra lựa kiểu gì cũng được rẻ hàng đẹp. Cháu có được mấy đâu, bọn cháu đi làm. Mua về trông quý cơ điêu, hàng xóm thì rẻ cũng liêu siêu mà đi tìm. Muốn bán thì có lời mời, mà bà con có bác mua rồi thì chúng tôi cũng có. Tôi về đây để phục vụ bà con có bác trong chương trình kích cầu tiêu dùng khuyến mãi đại hạ giá. Một buổi duy nhất một buổi hôm nay. Ai chưa xem thì ta lại xem sớm nhất. Ai mà biết rồi thì ta tiếp bước ta mua sau luôn. Các sản phẩm được sản xuất hoàn toàn từ những nguyên liệu tự nhiên, không chứa hóa chất độc hại. Hãy gọi ngay cho chúng tôi theo số hotline 0947 736 390 hoặc 0977 601 320. Nợ 9 cân nữa. Lựa ngồi lửa, lăn ra lửa kiểu gì cũng được hàng rẻ, hàng đẹp. Vâng, đây thì cái củ to trắng này. Giá thì cứ xa vào mà mua. Nhất một buổi hôm nay, ai chưa xem thì ta lại xem cho biết. Ai mà biết rồi thì ta Lấy 5 cân à? mua sau luôn. Các sản phẩm được sản xuất hoàn toàn từ những nguyên liệu tự nhiên, 5 cân. không chứa hóa chất độc hại, hoàn toàn thân thiện với môi trường và tốt cho sức khỏe người dùng. Rong mà 20.000 cân cái này. bán củ luộc sẵn được không? Tay bà sạch vào đỡ con với. Rồi mình nhảy qua bên phải mình lựa, đứng lựa, ngồi lựa, lăn ra lựa kiểu gì cũng được hàng rẻ, hàng đẹp. Khi đi thì ông đã dặn bà, cái hàng giảm giá thì cứ xa vào mà mua. Mua về trông quý cơ điêu, hàng xóm thì rẻ cũng liêu siêu mà đi tìm. Muốn bán thì có lời mời, mà bà con có bác mua rồi thì chúng tôi cũng có đôi lời cảm ơn luôn. Trân trọng cảm ơn và kính mời. Quý khách có nhu cầu nhỏ hàng xỉ lẻ, hãy gọi ngay cho chúng tôi theo số hotline 0947 736 390 hoặc
vỏ trắng. Mình lửa bên đông rồi mình lửa bên đây. Mình lửa bên trái rồi mình nhảy qua bên phải mình lửa. Đứng lửa, ngồi lửa, lăn ra lửa. Lửa kiểu gì cũng được hàng rẻ, hàng đẹp. Ý đi hết đông đã dần bà. Cái hàng giảm giá cứ xa vào mà mua. Mua về trông quý có nhiều. Hàng xóm thì rẻ cũng liêu siêu mà đi tìm. Buôn bán thì có lời mời. Mà bà con có bác mua rồi thì chúng tôi cũng có đôi lời cảm ơn luôn. Trân trọng cảm ơn và kính mời. Quý khách có nhu cầu nhỏ xẻ lẻ, hãy gọi. Quay đến thì phải đủ chứ. Vâng, thế thì đủ. Ăn được mà. Đủ này là nhất. Công ty gỗ tre cao cấp Bắc Hơn xin chào bà con của Bắc. Các sản phẩm mỹ nghệ Bến Tre, mỗi thìa mỗi rẻ được sản xuất từ gỗ dừa Bến Tre cao cấp. Mỗi bà con có bác muốn chọn cái nào thì chọn, muốn lựa kiểu gì thì lựa. Mình lựa bên đông rồi mình lựa bên tây, mình lựa bên trái rồi mình nhảy qua bên phải mình lựa. Đứng lựa, ngồi lựa, lăn ra lựa, lựa kiểu gì cũng được. Dạ. Trong này là 20 nghìn quả. Trong chín là gì là 200 nghìn. Thôi tôi lấy trong luôn. Mỗi thìa mỗi rẻ được sản xuất từ gỗ dừa Bến Tre cao cấp. Vâng, bà con có bác muốn chọn cái nào thì chọn, muốn lựa kiểu gì thì lựa. Mình lựa bên đông rồi mình lựa bên tây, mình lựa bên trái rồi mình nhảy qua bên phải mình lựa. Đứng lựa, ngồi lựa, lăn ra lựa, lựa kiểu gì cũng được hàng rẻ, hàng đẹp. Cơn đã dần mà, nghe giảm giá thì cứ xa vào mà mua. Mua về trông quý có điều, hàng xóm thì rẻ, siêu mà đi tìm. Buôn bán thì có lời mời, mà bà con có bác mua rồi thì chúng tôi cũng có đôi lời cảm ơn luôn. Trân trọng cảm ơn 0977 601 320. Đúng lại. Công ty gỗ tre cao cấp Bắc Hân xin kính chào bà con cô bác. Công ty chúng tôi về đây để phục vụ bà con cô bác trong chương trình kích cầu tiêu dùng khuyến mãi đại hạ giá. Một buổi duy nhất duy nhất một buổi. Dừa đó như thế là bọn cháu là bán được Cho biết ai mà biết rồi thì ta tiếp bước ra mua sao luôn. Các sản phẩm bây giờ xuất hoàn toàn từ những Tăng và luộc rồi, còn chín rồi. Vâng, chín rồi. Hôm đấy là chuối rừng, chuối trên rừng thật chứ bọn con không phải là chuối chuối ấy. Đây bà sạch bà nhặt hơn con ơi. Đây là ở đâu mà nó treo trên rừng. Hôm trước là đi nhặt chuối thì không. Bé thì Nhặt bữa đang định đi về thì các bà lại vào. bán cho các bà về cho nó nhẹ. 5.000 cân bà. Vâng, con chào bà. 5.000 cân là không chọn đi. Bà cũng đang thử bà chín đây. Một buổi duy nhất một buổi hôm nay. Ai chia sẻ và đi ta lại xem cho biết. Ai mà biết rồi thì ta tiếp bước ra mua sau luôn. Các sản phẩm một buổi duy nhất một buổi hôm nay.
tốt cho sức khỏe người dùng. Nào là đũa chè Nhật cao cấp, đũa chè Tây Bắc, đũa Michelin, đũa dừa Bến Tre, đũa ổi cùng các sản phẩm mỹ nghệ Bến Tre. Mỗi thìa mỗi xẻ được sản xuất từ gỗ dừa Bến Tre cao cấp. Vâng, bà con có bác muốn chọn cái nào thì chọn. Không bao nhiêu cân đấy? 15.000 cân, còn mấy củ nhỏ Thế đây. tôi cũng có lời đó. Củ nhỏ đây là sắp còn 10.000 với 7.000 một cân này. Cô cứ bẻ. Thế sao mày bán tao đã thế 15.000 con? Đây củ đẹp. Bây giờ ấy, bà đây, bà một cân 3. Lấy mấy củ nữa cho cân 3. Mua về trông quý cao điêu, hàng xóm thì rẻ cũng liêu siêu mà đi tìm. Buôn bán thì có lời mời, mà bà con có bác mua rồi thì chúng tôi cũng có đôi lời cảm ơn luôn. Trân trọng cảm ơn và kính mời. Quý khách có nhu cầu nhỏ xỉ lẻ, hãy gọi ngay.